Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với video tiếp theo của mình là Game TV đây. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Hôm nay mình sẽ chơi một trận tốc chiến, chơi team 2. Giờ mình sẽ nhảy lên cổng chơi bắn. Cậu 100 cân hành. Ở bên kia có địch, đợi mình nút xong rồi đã mình sang. Đấy ở bên nhà gỗ này, sang nhà gỗ nhá. Kia nia gì tao nia tao phải nút nhanh. Ba thằng đi chúng mày tưởng nghĩa một đi. MB ở ngoài kia có ấy. Đó. Thôi mà cái nút rồi. Thôi ra ngoài đây. Đó. Vào nhà gỗ có. Đại tiểu niên ở ngoài đây có. Đại tiểu niên này. Ông mày nấy đi. Này, ở trong ấy. Ở trong nhà gỗ này. Ở trong nhà gỗ này mà. Ở mưa này. Tao bảo đạn em đâu. Tao bảo không có MB đi. Đến đây. Đâu? Mày cứ yên tâm tao đến liền. Tao còn đi tìm xem có con trâu con nhặt. Mày đừng đi nẻ nữa. Đạn tiểu niên này. Không có băng keo. Tình hình giờ nó không có băng keo. Tình hình giờ nó không có băng keo. Đang đến. Có một quả min. Sao bắn mày. Yếu, một thằng vào đầu 70 máu. Đi. Yếu rồi, hai thằng đều yếu nhá. Từ từ. Đâu có thấy đâu. Thằng kia đâu? Không. Đừng cứu nữa này. Đâu ở đâu? Mày bắn đi. Đâu nó đâu? Gì đây? Con mỏ à? Tao không nhìn thấy đâu nhá. Tao mà nhìn thấy tao xử luôn. Đúng này. Cho vẩy đúng luôn này. Đúng mà 451 kìa. Đến cái mà hai khẩu súng. Mày bắn mà 451. Mày bắn ra. Bình máu đây, không nói. Này. Đạn tiểu niên. Đạn súng trường đi. Này, cho băng. Đấy. Này, băng này hơi nhiều luôn đấy. 50 viên đấy. Rồi. Đi tìm địch đi. Buông kéo gì không? Đi xuống đây. Giáp viết nâng đi. Mày cứ yên tâm. Hai thằng ấy tao bắn từ xa yếu rồi. Một thằng phải hơn 100 máu. Một thằng hơn 100 máu. Bắn xe bên kia kìa. Xe ở đâu? Ở Nam Mô Kini đừng bắn.
Ở đút. Chơi luôn 2 khẩu ở đút cho chết. Lên bên trên, lên bên trên. Chạy lên bên trên đi. Mày ơi bà. Lên bên trên. Mày chạy đi sớm đi. Tao ăn cây nấm hả? Mấy chiêu ở vậy vậy ở đâu ở kia hái đang kìa. Việt vừa ra video mới kệ đừng mình cứ đứng trong boss rồi nó đang dụng kéo đấy. Nó cứ vậy đừng công nhá, đừng công. Ở bên dưới có nó bắn tao. Ui. Xong rồi nhỉ. Không, bắn bên dưới. Quẩy tấm 1 dễ dàng nha. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy cho mình một like và một subscribe. Và đừng quên chia sẻ video này nhé. Và các bạn đừng quên ấn biểu tượng chuông để khi mình đăng video nhận được thông báo của mình nhé.